lại quý vị trong chương trình Du lịch kỳ thú trên kênh HTV9 trên truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chào Thiên Vương, sao? Bữa giờ ở nhà chuẩn bị hành trang hành lý gì chưa? Nói chung là em cũng đã trang bị một số, chẳng hạn như là mùa đông thì tất nhiên là phải đem theo đồ ấm rồi. Còn thêm trau dồi thêm một số câu tiếng Nhật cơ bản. Không, cái nhưng đó mà chưa thuộc. Cái đó trổ tài đi phải anh. học Lan Trinh, phải học Lan Trinh. Chưa thuộc câu nào? Lan Trinh chỉ vài câu cơ bản đi. Câu đi anh nói thử đi. Thôi may đi. Thôi may đi, may ngờ ngợt. Một câu anh nhớ thôi. Ohio là chào buổi sáng nè ha. Ohio. Anh không thể nhớ được nguyên câu dài của người ta. Thôi kinh nghiệm cho anh Vương là vậy nè. Mình cứ Ohio gozaimasu đúng không? Chưa, thấy chưa? Múa điều qua mắt rồi. Dạ không biết là bữa nay May với lại Lan Trinh sẽ đưa mọi người đến nơi đâu nữa đây? Cái này thì phải để anh chị coi clip, sau rồi tiếp tục gato với tụi em. Rồi. Xin mời quý vị chúng ta sẽ xem hành trình hôm nay sẽ đi đến đâu. Osaka Station City là khu trung tâm giải trí phức hợp ở ga Chiyoda Osaka, được mở cửa vào ngày 4 tháng 5 năm 2011. Ngoài nhà ga, ở đây còn có cả khu trung tâm mua sắm, văn phòng, rạp chiếu phim và 8 quảng trường với những chủ đề khác nhau. rất là rộng nữa và rất là đông người nữa. Em thấy ngày hôm nay tụi mình đi khám phá cái gì mới nữa ở nhà ga này đi. Nhưng cái gì mới là cái gì đây? Một địa điểm mới. Địa điểm mới. Hay quá vậy. Hoa. Rồi trên tầng thượng mà có hoa hả? Dễ thương quá à. Anh bữa giờ em cứ nói hoài là mình nhìn thấy cây lá đỏ rồi rất là đẹp. Rồi mình thấy rất nhiều những cái đặc biệt ở Nhật. Nhưng mà bữa giờ em không có được thấy nhiều hoa. Và điều mình ngạc nhiên nhất là trên tầng thượng mà có nguyên một khu vườn như thế này. Đây nè, đây mới là cái mình cần tìm. Trang trại trên không sử dụng nguồn năng lượng tự nhiên, giúp chúng ta vừa có thể trải nghiệm được những đặc ân của thiên nhiên, vừa có thể cảm nhận được không khí thiên nhiên ngay giữa lòng thành phố lớn. Ở trên không để mình làm vườn. Hay quá ha. Mấy hôm nay mình cứ nghĩ là toàn là nhà cao tầng chứ chẳng trồng cây gì được đâu. Hóa ra là mọi người trồng trên tầng thượng. Ở đây biết rồi. Súp lơ. Trời, tưởng biết câu trả lời. Bông cải. Bông cải. Chạy nước miếng rồi. Tụi nữa. Hành to lắm các bạn ơi. 2, 3. Gì vậy? May ơi, dễ thương quá à. Wow. Nước chảy xuống mà. Nước chảy, nước chảy thôi mà. Nước. Ôi, có chữ. Nước chảy mà sao có chữ? Đồng hồ nước là điểm du lịch nổi tiếng tại Osaka Station City. Người ta sẽ điều chỉnh lượng nước chảy xuống để vẽ ra những hoa văn hoặc ký tự, và những hoa văn ký tự này được thay đổi theo giờ cố định. Xa đây đi, xa ra mình mới nhìn thấy được cái hình nhạc kìa, music. Nhưng May cũng cùng thắc mắc với Miko á, làm sao mà nước chỉ là nước chảy xuống thôi mà có thể thành ra chữ rồi mà còn có giờ thay đổi. Đúng rồi ha. Vậy là phải có nguyên cả một cái gọi là cái bộ xử lý rất là phức tạp ở đây. Gì vậy? Mới rồi nha. Cái này mới thấy rồi. Rồi hồi xưa đi chơi điện tử thấy mấy cái tòa thành này trong trò chơi điện tử, trong bộ phim á, trong mấy bộ phim cổ á. Để tra cứu thông tin về những điểm du lịch, còn gì dễ dàng hơn việc tham khảo tại những quầy thông tin được đặt sẵn trong nhà ga như thế này. Where? Với loại vé Kansai Wide Ave Pass, hành khách có thể lên xuống thoải mái trên các tuyến tàu, đi trong vùng Kansai và hướng về thành Himeji. Đầu tiên, hãy sử dụng tàu điện thường để đến ga Choyasin, Osaka. Ấm quá. Từ ga Shin Osaka, chúng ta sẽ tiếp tục với tàu Shinkansen có tốc độ tối đa lên đến 300 km/h. Chứ cứ như máy bay vậy đó. Với chuyến tàu này sẽ mất khoảng 30 phút để đến được ga Choya Himeji. Himeji. Ủa rồi cậu chỉ sao quên rồi. Đi thẳng rẽ phải. Ê, thằng kia kìa. Đúng rồi. Yeah.
Con đường này nhộn nhịp quá ha. Như mọi con đường ở những khu du lịch lớn ở Nhật Bản. Ý. Em try. Try đi. Arigato gozaimasu. What this? Cái lớp vỏ ngoài giòn thịt mà. Arigato gozaimasu. Ngon quá. Oshi. Bánh chiên. Bánh chiên à? Wow. Mẹ ơi, coi có phải đây là tòa lâu đài mà mình phải tới không? Thành Himeji nằm ở thành phố Himeji, tỉnh Hyogo, là một trong những di tích lịch sử lâu đời và nổi tiếng nhất ở Nhật Bản, được xếp vào hàng Tam Đại Quốc Bảo Thành. Tòa thành được xây dựng bằng gỗ và phủ một lớp thạch cao trắng toát nên còn có tên gọi là Lâu đài Hạc Trắng. Từ năm 1993, Himeji đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Rồi, 2, 3. Tới được đây luôn. Ấy. Và sau đây sẽ là câu đố về di sản nổi tiếng này. Vào tháng 3 năm nay, sau khi hoàn thành việc tu sửa và mở cửa tại thành Himeji, chiều cao từ bức tường đá ở thành Himeji đến tòa tháp trong lâu đài là bao nhiêu mét? Làm Anh sao nói tính đi. được ta? Bây giờ là đếm lầu đây là 1, 2, 3, 4, 5. Nhưng mà phải tính luôn cả cái phần móng rất là cao nữa kìa. Thì đó là coi như một lầu nữa. Vậy là 6 lầu. Một lầu là cao 5 mét đúng không? Hôm bữa mình tính đó. Không, cái này không đúng lắm tại vì đây là tòa thành cổ thì độ cao sẽ phải khác. Phải cao hơn chứ. Để lên. Nhưng mà... Anh quyết định đi. Rồi 50 mét. Không biết chị các tường đáng là bao nhiêu nhỉ? Anh chị thấy có cái bục cao lên từ cái chỗ trụ vị đúng trí không? tụi em đứng á là không có tính. Có nghĩa là tính từ cái phần chân của cái tháp Dạ. mà lên tới ngọn tháp thôi là bao nhiêu mét đúng không? Rồi thì hồi nãy em đếm á thì anh thấy là có 5 lầu với lại còn một cái đỉnh ở trên. 5 lầu. Lầu 10 mét. Em nghĩ là không tới 50 mét. Không thể nào một tầng 10 mét là thế. Không nhớ mình tính toán sao mình tính Tầng quá gấp đôi người mình đi. Tầng 3 mét. 3 mét rưỡi. Tại vì mình nhân tới 7. Không. Tầng gấp đôi mình thôi. Không cao được như đó Em đâu. đoán nó chắc tầm khoảng 4 mét. tầng 4 mét thì 4 4 mét mà 5 tầng đúng không? Khoảng Lẽ cỡ có 20 mét, 25 mét. Cỡ đó thôi. Thôi mình đón 30 đi, mình hào sản chút đi. 30. 30. Rồi. Rồi 30. 30. Lâu lắm rồi mới thấy hai người thống nhất với nhau á nha. Trời ơi. Nghĩ sao? Nguyên cái thành Himeji vậy mà. 30 mét. 30 rồi 30. Vâng, mời đáp án. Lâu đài Himeji bao gồm 6 tầng lầu, được xây bằng gỗ, tổng cộng khoảng 36 tấn và được phủ lớp thạch cao trắng với chiều cao 46 mét tính từ bức tường đá đến đỉnh ngọn tháp. Chị nói 50 không tin. Đúng rồi. Chút xíu nữa thôi. Nói chung là tụi mình trả lời được như vậy có nghĩa là tụi mình cũng khá lắm rồi. Tụi mình có tài suy luận, cái độ suy luận đa số gần đúng rồi đó. Tụi mình cũng giỏi rồi mặc dù sai. Mặc dù sai mà cũng giỏi, cái này tự an ủi kỳ. Gần đúng rồi đó. Thấy gì không? Sao lạ quá vậy? Tên Việt Nam. Có cảm giác như ở nhà vậy. Ở đây là mình đã về Việt Nam rồi hả? Rời tòa thành Sao tiến bộ Himeji, mấy bước điểm mà đến về tiếp Việt Nam theo được hay của vậy? Mây và Lan Trinh là một nơi mà những người Việt theo đạo Phật đang sống ở Himeji vẫn thường hay lui tới. Ủa mà tên tiếng Việt nằm ở trên đất Nhật nhỉ? Chùa Đại Nam hả? Konnichiwa. Dạ, xin chào. Dạ xin chào. Xin chào. Có ở đây có ai là người Việt Nam không ạ? Tất cả. Có ai là người Việt Nam không? Vì ở đây tất cả là người Việt Nam. Chùa mình là chùa Việt Nam mà chị. Dạ. Cái tên chùa cũng để tiếng Việt luôn kìa. Tượng Phật và những cái gì thờ cúng á, đều từ Việt Nam đem qua luôn. Đây là một nơi chăm sóc cái đời sống tinh thần của người Việt Nam. Đây là một cái nơi để tu dưỡng cái tinh thần của họ. Một phần nào đó làm cho người ta cảm thấy ấm áp khi gặp nhau. Và người ta bớt đi những cái buồn khổ, những cái lo âu, những cái thị phi bên ngoài. Thật không thể ngờ là giữa đất Nhật mình có thể tìm được một nơi rất Việt Nam mà lại rất là thanh tịnh như thế này. Một nơi xa đất nước Việt Nam mà mình vẫn có thể được gặp người Việt Nam ạ. Thông điệp nhiệm vụ: hãy đến thành phố Nam Kinh để tìm một người tên là Oanh. Nam Kinh. Nam Kinh nghe quen quen, có phải là thành phố Khỏi suy luận nữa, nổi hả? mình đến thành phố đó đã rồi tìm cô Oanh. Bạn Oanh.
Sao hào hứng quá vậy? Với nhiệm vụ này, Mây và Lan Trinh sẽ cùng đến Kobe, thành phố cảng tiêu biểu của nước Nhật với dân số là 1,5 triệu người. Nằm ở khu trung tâm thành phố Kobe, là một trong 3 khu Chinatown lớn nhất ở Nhật Bản. Đi dọc theo con đường chính sẽ thấy được có đến hơn 100 hàng quán san sát nhau, thu hút rất nhiều người mỗi ngày đến đây thưởng thức bánh kẹo, điểm tâm và các món ăn phong phú đến từ các nước châu Á. Nó khác với không khí ở những khu phố Nhật Bản mà bữa giờ mình đi á. Cũng có bánh bao, bánh giò đây, bánh chưng, bánh tiêu đây. Gì ông ơi? Có mà, có những người ta. Dạ chị phải là chị Oanh đúng không ạ? Đúng rồi, chị nào chị Hay quá. Chị Oanh đến từ Hà Nội, hiện đang là bà chủ của một quán ăn Việt Nam tại thành phố Kobe, sẽ là người đồng hành và hướng dẫn cho hai bạn về khu Chinatown, nơi chị thường hay mua nguyên liệu cho cửa tiệm của mình. Ở đây là một cái cửa hàng mà chuyên môn bán cái đồ của người Việt Nam mình hay tới mua. Thì ở trong này gồm có miến nè. Toàn là đồ Việt Nam hả chị? Toàn là đồ Việt Nam, tại vì bây giờ thì người Việt Nam mình qua đây nhiều rồi. Thế nhưng mà mang được nhiều. Nhưng còn trước đây thì không có. Thì ở đây có cả nước mắm. Các em đi thì các em sẽ nhìn thấy, ví dụ như đây là trứng vịt muối nè, dưa muối nè, Bánh bao trái đào. rồi có nhiều thứ mà người Việt mình thường hay đến đây mua. Đậu phộng. Đậu phộng. là phộng không liều à? Không liều. Ở kia có cả Là quá phong phú luôn, đầy đủ luôn ha. Đầy đủ hết. rất là nhiều thứ. Rồi thêm một cái nữa là vào những ngày thứ Bảy, Chủ nhật ở đây rất là đông. Nhiệm vụ. Xem nào. Nhiệm vụ gì vậy? Em mới tới bạn chưa biết Chị đọc lại giùm em coi là thế nào. Tức là ở đây là cái tiệm nào là cái tiệm ưa thích nhất mà người thường hay đến. Ôi chị biết rồi, chị bọn em được không? Thế thì bây giờ chị sẽ dẫn các em đi. Dạ. Cảm ơn chị. Bây giờ mình đi đây là vào trong cái lòng chợ. Cũng là cái chỗ mà người Việt mình thường hay đến đây để mua sắm. Thì thực ra ở đây thì To quá chị ạ. Rồi mình biết rất là rồi. rẻ. Rẻ chị? Thế và thêm một cái nữa là đây là một cái quán ăn của người Việt mình mở ra ở đây. Chị em đoán thử coi nha. Chắc chủ quán là một người tên là Hà và đến từ Lạng Sơn. Đúng vậy. Lạng Sơn. Lâu Mai thông minh thông minh đột xuất mà không thông minh trường kỳ. Cái chuyện nó rành ra như vậy rồi kêu đáng Đây này, nhưng mà có cái đặc biệt hơn á là có áo dài Việt Nam mình. Quảng cáo áo dài của Việt Nam mình nữa. Chủ quán này thì mình cũng đã quen biết từ mười mấy năm nay rồi. Từ khi lúc mà chủ quán có hai cô con gái rất là xinh. Và Hay là Trinh nhìn mai vậy? rồi anh. Bây giờ đang gọi Vâng. Dạ chào anh. Mình biết chữ này. chữ này chữ phở. Chắc là mình chọn một món đặc sản Lạng Sơn đi nè. Đây nè, đặc sản Lạng Sơn nè. Vậy thì em sẽ chọn là món ăn mà đặc biệt nhất của nước Việt Nam mình là phở bò. Trước đây khi còn ở Việt Nam, gia đình anh Trung Quan Phi, chủ quán ăn này đã kinh doanh một quán ăn nhỏ lâu đời tại Lạng Sơn. Sau này, khi cùng gia đình sang Nhật, anh đã tiếp tục mở ra quán ăn này để tái hiện lại hương vị truyền thống được kế thừa sau bao thế hệ, là nơi gặp gỡ những người đồng hương cũng như giới thiệu ẩm thực quê nhà tới những thực khách khác. Lạng Sơn, đặc sản Lạng Sơn đây. Phở, gỏi cuốn là những món ăn Việt Nam rất được yêu thích tại Nhật, nhưng nếu muốn được nếm thử hương vị đích thực của Lạng Sơn đó thì hãy đến với quán Hà Lạng Sơn. Ngon quá. Rất là ngon ạ. Mình đã được ăn phở chua Lạng Sơn một lần rồi, nhưng mà bây giờ không biết là có giống như là mình đã từng ăn hay không. Ngon. Dĩ nhiên là sẽ có vị chua một chút, nhưng mà vị này chua mà để xem coi phải tả như thế nào nè. Nó là chua của đồ chua đúng không? Chua Không hề.
Nó là chua từ nước sốt. Đồ chua một vị hoàn toàn khác nữa. Ngoài những món ăn đặc sản quê nhà, ông chủ quán còn tặng cho các thực khách một màn biểu diễn đặc biệt. Coi như là khách tới mà ai nhớ nhà là bác Đạt. Trời, hay nhờ. Chảy nước mắt luôn chị. Em thấy ngay cái phần này rất là hay. Bởi vì qua cái đoạn mà mình xem như thế này thì mình thấy là người Việt Nam khi mà ở xa xứ nhưng mà vẫn luôn hướng về nơi quê cha đất tổ. Họ nhớ đến mức độ là họ đã giữ được những cái món ăn truyền thống của mỗi nơi và giữ luôn cái nét văn hóa nghệ thuật của Việt Nam, đó là đàn bầu. Và ông chủ quán rất là hay khi mà tiếp đãi khách bằng cách là đánh một đoạn đàn bầu nghe rất là da diết, rất là gợi nhớ quê hương. Phương cứ tưởng tượng như Đúng mình là một chị. người xa xứ đúng không? Khi đến đó ăn một cái món ăn Việt Nam mà đang da diết nhớ về quê hương mình, rồi nghe cái tiếng đàn bầu nó chắc nghĩ chịu không nổi luôn, sẽ vỡ òa cảm xúc liền đúng không? Còn em lúc đó là mới đi được 7 ngày thôi mà cũng đã thấy dâng trào lắm rồi, chứ mà còn thử mà người Việt mà xa xứ mình nghe một cái bài hát như vậy nghe là khóc liền. Ôi, để xem nào, thông điệp gì đây? Selfie mission. Ở đây là đâu ạ? Đây là cái quán của tôi. Quán ăn nho nhỏ của chị hả? Đây Hạ Long phải không chị? Đúng rồi. Tới rồi. Trời ơi. Nhà hàng Việt Nam. 1, 2, 3 cười. Hạ Long là tên gọi quán ăn Việt Nam mà chị Oanh hiện đang kinh doanh nổi tiếng với rất nhiều món ăn Việt như gỏi cuốn, phở, cơm chiên. Chị Oanh ơi, còn cô bé nhỏ thiệt là nhỏ đằng kia. Cô bé nhỏ thiệt này, nhỏ đây hả? Dạ. Là con của cô bé đứng ở trong kia. Cháu của chị. Chị xin lỗi, em có nhiệm vụ. Nha, từ từ có nhiệm vụ. Tên tên cái này lắm. tên. Nhiệm vụ đã hoàn thành và chắc hẳn là sẽ có quà. Hôm nay á thì sẽ giới thiệu với lại các em một cái buổi, tức là hát karaoke của sống ở trên đất Nhật. Quán ăn gia đình này cũng nổi tiếng và được yêu thích nhờ vào bầu không khí ấm cúng như đang ở nhà. Đây cũng là một điểm hẹn tinh thần quen thuộc của những người Việt đang sống tại Kobe để cùng chia sẻ với chị Oanh về cuộc sống sinh hoạt cũng như khúc mắc trong công việc ở Nhật. Ưu tiên cho em là từ ở Việt Nam qua hát tặng các chị bên này, bởi vì các anh chị ở bên này rất là muốn nghe. Trà, đây là trà. Cái ước mơ của chị là lúc nào cũng muốn những người Việt sống xa quê hương được tập trung, gặp gỡ nhau, rồi có những cái buổi chuyện trò vui vẻ sau những cái ngày mà
mà làm việc mệt nhọc. Thế rồi gần đây á là các cái lớp trẻ qua bên này rất là nhiều, đi du học sang bên này, thì ước mơ của chị cũng giống như là tất cả các anh chị em ở đây là đều muốn hỗ trợ và giúp đỡ cho những các cháu ở Việt Nam qua bên này để cho nó có một cái cuộc sống ổn định, học hành, sau này mang những cái kiến thức về để mà giúp đỡ cho đất nước. Nếu như với sức một mình của chị thì chị sẽ không làm được những cái điều này. Ở đây phải nhờ đến sự giúp đỡ của tất cả các anh em ở đây đã giúp cùng hợp lực với chị trong tất cả các cái công tác cộng đồng ở đây. Em xin cảm ơn tất cả mọi người. Dạ, cảm ơn mọi người ạ. Xin cảm ơn chị. 1, 2, 3 mọi người cười. Đây là một cộng đồng người Việt mà chị Oanh đã tập trung lại được. Nhờ có cái quán này bây giờ mọi người cứ tập trung thứ Bảy cuối tuần là đến chơi. Có mấy đứa nhỏ mà giới thiệu cho nhỏ đó là sinh ra bên đó luôn á hả? Dạ vâng. Tao nói tiếng Nhật hay nói tiếng Việt? Có thể cũng nói được tiếng Việt và nói tiếng Nhật luôn, khá tốt. Thì các bé là sinh ra ở Nhật nên là từ bé là đã có thể nói được tiếng Nhật rồi. Nhưng mà ví dụ như ông chủ quán của quán Hà Lạng Sơn đó luôn dạy con nói tiếng Việt và đặc biệt là dạy con chơi đàn bầu. Nhưng quý vị thấy không là những người Việt Nam khi mà ở xa xứ á, thì tự nhiên có cái tình đồng bào, cái tình quê hương đất nước, họ cũng sẽ tự động xích lại gần nhau và họ vẫn cứ là bảo tồn những cái nét văn hóa, những cái ẩm thực, những cái nét gì đặc trưng và truyền thống nhất của Việt Nam và truyền cho con cháu của họ dù là họ đang ở xứ người. Đó là một cái nét mà Tường cảm thấy là rất là hay, và cũng qua chương trình du lịch kỳ thú mà mới giới thiệu được cho quý vị khán giả nhìn thấy phần nào cuộc sống của những người dân xa xứ ở Nam sống tại những đất nước khác. Và bây giờ tụi em sẽ có câu hỏi dành cho anh chị. Câu hỏi này sẽ do chị Oanh đặt ra cho các bạn. Hãy sắp xếp theo thứ tự các món ăn mà người Nhật yêu thích nhất tại quán chị Oanh. A. Cơm rang. B. Gỏi cuốn. C. Phở gà. Cơm rang, gỏi cuốn, phở gà. Các món ăn mà người Nhật yêu thích nha. Biết rồi, bây giờ mình nói tính người Việt yêu thích trước đi, mình suy ra người Nhật. Có vẻ gỏi cuốn là món mà hầu như tất cả các nước tới Việt Nam đều ăn. Cũng đúng. Cơm rang thì Nhật người ta vẫn ăn cơm. Cái cơm của họ dẻo. Họ dẻo. Chứ không phải là cái cơm bị rời rạc người Nhật. khi mà rang lên. Ra Nhật Bản là xứ lạnh cho nên cơm rang ăn vô ấm người lắm á. Nhưng mà nếu mà nó xứ lạnh thì phở có nước lèo nó cũng nóng, nó mới ấm chứ. Mọi người thích ăn gỏi cuốn, mọi người ăn nhiều lắm. Phở là cái đặc sản của Việt Nam, đúng không? Nhưng mọi người đến Việt Nam cái gì là ví dụ tour du lịch của mình cũng hay giới thiệu là đi ăn phở gà. Hay quá. Nhưng mà đang ở Nhật. Đúng, ở Nhật khác. Ở Nhật thì người ta sẽ ăn nhiều khi là cơm rang đó nha. Tại vì người ta có cơm mà cơm người ta khác. Người ta không hiểu cơm mà rang lên là như thế nào. Nên người ta vô ăn cơm rang đi cho nó lạ đi. Cơm rang hả? Cơm rang. Đúng, món đó rất lạ đúng không mấy bạn Nhật? Gỏi cuốn không có. Thấy gì có con tôm, có rau, Gỏi cuốn mọi người thích lắm nha, tại mọi người thích ăn bún. Cứ đoán về cái khí hậu của Nhật đi là mình đoán ra liền. Thứ tự muốn ăn là bây giờ mình cơm rang trước đi, rồi mình gỏi cuốn là mình phở gà. Có lý. Hay là mình cho phở gà lên. Cơm rang, phở gà, gỏi cuốn. Vậy đi. Chơi. Ồ, hay quá. Nghe lời anh vui quá, hay quá. Sao bữa nay đội bên ấy hợp tác hay quá. Mọi hôm cãi lộn Cơm mà. rang, phở gà, gỏi cuốn. Xin mời đáp án. Ở tiệm của tôi, món ăn mà người Nhật ưa thích nhất, thứ nhất là món phở, thứ hai là món gỏi cuốn, và thứ ba là món cơm chiên. Được mọi người rồi. Phở gà, gỏi cuốn, cơm rang. Hồi nãy em nói gỏi cuốn nha. Đừng có nói chung là cũng sai hết. Món phở của Việt Nam mình là nổi tiếng trên toàn thế giới. Cho nên là ta tò mò, ta phải ăn cái món phở gà. Ở đây mình không thấy. Đúng Tôi rồi. nói tới phở là nghĩ tới Việt Rồi Nam. cái gỏi cuốn là mình nói rồi, cuốn là lạ rồi, còn cơm người ta có cơm rồi mà. Hối tiếc chưa? Nhưng mà hôm nay được cái là đội của anh chị rất là hợp tác với nhau, vậy là thành Thua công nhưng mà rồi. vẫn vui vẻ. Vậy mặc dù hôm nay á là đội của Cát Tường với Thiên Vương là liên tục 2 lần là đều sai đáp án, đúng không? Nhưng mà không sao cả, mình vẫn vững lòng tin với nhau, bắt tay đã. Đúng rồi, cả hai Đồng cùng lòng, đồng đáp lòng. án thua là được. Và quý vị nhớ là đừng bỏ lỡ bất kỳ một tập nào, bởi vì mỗi tập của chương trình du lịch kỳ thú sẽ đưa quý vị đến rất là nhiều nơi với những danh lam thắng cảnh nè, với những món ăn và những nét đặc trưng văn hóa hết sức thú vị của đất nước Nhật Bản. Và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị trên kênh HTV9 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và bây giờ sayonara.